Chào bạn, có một khán giả có ý mình nói về lịch sử của Đông Bắc Á, tức là bao gồm Đông Bắc của Trung Quốc, Triều Tiên, Hàn Quốc và Nhật Bản. Tất nhiên mình sẽ không chỉ miêu tả lịch sử của họ, tại vì các bạn có thể tự đi đọc Wikipedia, hay là đơn giản hơn, trực tiếp đi hỏi ChatGPT, đó là Wikipedia cấp cao hơn. Bây giờ ta có ngày ngày ta tận dụng ChatGPT viết ra bài văn và sau đó có phần mềm AI có thể trực tiếp lồng tiếng và edit làm thành một video. YouTuber như vậy chỉ cần biết hỏi câu hỏi cho AI thôi, không cần một mình đi nghiên cứu và đọc sách như mình. Một ngày làm 20 cái video tiêu làm được, cùng mình phải dành nhiều thời gian nghiên cứu và viết bài. Có lẽ đến khi video này được công khai, YouTuber như mình đã bị đào thải rồi. Có lẽ mình cũng nên tận dụng ChatGPT làm video, chỉ hỏi câu hỏi thôi, không cần suy nghĩ nội dung video có ý nghĩa hay giá trị hay không. Ví dụ hỏi người nước ngoài ngạc nhiên với cái gì của Việt Nam. Bây giờ trên thế giới có 195 quốc gia. Mình từng cái tập vào câu hỏi. Hôm nay là người Malaysia ngạc nhiên cái gì, ngày mai là người Trung Quốc ngạc nhiên cái gì. Mình có thể làm 195 cái video. Cuối cùng có thể hỏi người Việt Nam ngạc nhiên với cái gì của Việt Nam. Trong video hôm nay mình sẽ kết hợp một bài học lịch sử để miêu tả lịch sử của Đông Bắc Á, đó là liên quan đến sự hư hậu của nghề tinh hoa. Đó là một giải pháp mà ChatGPT không có khả năng đưa ra được. AI chỉ có thể đưa ra thông tin nhưng không thể biết tóm lại bài học lịch sử ở đằng sau hiện tượng. Ok, mấy các bạn coi bản đồ, chúng ta có thể phân loại khu vực Đông Bắc Á thành 4 khu vực. Một là đồng bằng Đông Bắc Trung Quốc, trước thế kỷ 20, người dân ở bên này chủ yếu là người dân du mục, ở bên này có thể trồng trọt nhưng lượng sản xuất không cao. Phải đến thế kỷ 20, nhờ người Nhật Bản thực dân ở đây mang lại kỹ thuật nông nghiệp hiện đại, mới khai thác ra nhiều thổ địa trồng trọt ở đây. Bây giờ bên này đã trở thành vùng sản xuất lương thực rất quan trọng của Trung Quốc. Nhưng trước khi thế kỷ 20 không phải là như vậy. Bên này là vùng du mục, đó chính là xuất xứ của các dân tộc du mục mà chinh phục Trung Quốc, bao gồm người Tiên Ti của nhà Đần, người Khiết Đan của nhà Liêu, người Nớ Trưng của nhà Kim và người Mán của nhà Thanh. Trong video hôm nay, xin đề mình gọi khu vực này là vùng Đông Bắc Mỹ Điển. Hay là bên này, từ dãy núi Trường Bẹc hướng Nam đến sông Hán, bên này có thể trồng trọt. Cả người Hàn Quốc và người Triều Tiên đều chấp nhận dân tộc của họ là Bắc Ngưỡng từ đây. Bên này là khu vực đầu tiên tiếp nhận văn hóa Trung Hoa. Vào thế kỷ 2 trước công nguyên, Trung Quốc kết thúc thời đại chiến quốc, nhà Tần thống nhất Trung Quốc, nhưng không lâu sau thì sụp đổ. Trung Quốc lại bước vào thời đại chiến loạn. Khi đó có một hậu duệ quý tộc của nhà Yên có tên là Vệ Mãn tháo chạy và xây dựng một chính quyền ở đây. Sau đó Hán Vũ Đế tiêu diệt chính quyền này và tô hộ đây. Vào thế kỷ 3 trước công nguyên, vì nhà Hán sụp đổ, có một chính quyền từ dân tộc du mục xây dựng có tên là Cao Câu Lý từ vùng Đông Bắc xuống Nam chinh phục khu vực này, thay thế thế lực Trung Hoa. Có thể nói khu vực này là khu vực từ Hán hóa sớm nhất, cũng là phải luôn luôn chịu áp lực từ dân tộc du mục từ vùng Đông Bắc. Bây giờ khu vực này là thuộc về Triều Tiên. Xin đề mình gọi khu vực này là vùng Triều Tiên trong video hôm nay vì tiện. Ba là bên này ở miền Nam của sông Hán. Bên này không chỉ thích hợp với sự trồng trọt, còn thích hợp với sự thương mại. Bên này có liên kết công trình thương mại trên biển giữa phương Đông và phương Tây, là khu vực có thể sớm hơn tiếp xúc văn hóa từ phương Tây, bao gồm Phật giáo từ Ấn Độ và Kitô giáo từ châu Âu và nước Mỹ. Trước thế kỷ 4, khu vực này là thuộc về một liên minh bộ lạc có tên là Tam Hàn. Quốc hiệu của Hàn Quốc bây giờ chính là Bắc Ngưỡng từ tên hiệu của liên minh bộ lạc này. Bây giờ bên này cũng là thuộc về lãnh thổ của Hàn Quốc. Xin đề mình gọi khu vực này là vùng Hàn Quốc vì tiện. Cuối cùng là bên này, tức là Nhật Bản vào bây giờ. Bên này tương tự với vùng Hàn Quốc, cũng là có liên kết công trình thương mại trên biển giữa phương Đông và phương Tây và thích hợp với sự trồng trọt. 15.000 năm trước, trong thời kỳ băng hà, thổ địa của Nhật Bản đã liên kết đến đại lục châu Á. Khi đó có người dân từ Đông Nam Á vượt biển di cư đến Tây. Sau đó thời kỳ băng hà kết thúc, mực nước biển tăng cao, bán đảo Triều Tiên xuất hiện. Nước biển chia kết Nhật Bản với đại lục châu Á. Những người dân mà di cư đến Tây vào hồi trước, họ trở thành người bản xứ của Nhật Bản. Sau đó có người dân biết cưỡi ngựa từ Đông Bắc Á vượt qua nước biển và chinh phục Tây. Cho nên bây giờ gene của người Nhật Bản có hai thế hệ, người châu Á của Đông Bắc Á và Đông Nam Á. Văn hóa của họ cũng là kết hợp văn hóa Đông Bắc Á và Đông Nam Á. Ví dụ ngày xưa phụ nữ Nhật Bản cũng có dùng răng đen. Xin đề mình gọi khu vực này là vùng Nhật Bản vì tiện. Thưa quý vị, bây giờ cả dân tộc Nhật Bản và dân tộc Triều Tiên đều có thần thoại dân tộc của riêng mình.
Trong thần thoại của Nhật Bản, tổ tiên của họ là thần Amaterasu, tức là thần mặt trời, chính là cha mẹ của thần Amaterasu sáng tạo ra quần đảo Nhật Bản. Còn trong thần thoại của Hàn Quốc và Triều Tiên, tổ tiên của họ là thần Tản Quân, tức là thần linh của núi Trần Tệ. Thần thoại tất nhiên là không thể 100% thật, nhưng mà điều đó không quan trọng. Điều quan trọng là tại sao người ta phải sáng tạo ra thần thoại.